ví dụ tôi muốn chọn một em ở trong đây, ví dụ vậy. Alright, I'm going to pick this student. Chẳng hạn như tôi chọn em học sinh này. Now I want everyone to look at this student. Ví dụ như tôi muốn tất cả các em nhìn vào em học sinh này. Now, you boys in the back. Chẳng hạn như các con trai đang Can ngồi any dưới. of you boys tell me what is on his mind? Ví dụ như tụi con biết rằng, tụi con có thể nói cho thầy biết rằng cái bạn này nè, cái bạn, xin lỗi con tên gì hả con? Phát phải không? Ví dụ như bạn Phát này, trong đầu của bạn Phát đang suy nghĩ điều gì? Tụi con có thể biết không? You don't know, do you? Dĩ nhiên là tụi con không biết. Dĩ nhiên tụi con không biết. Now you might make many guesses. Dĩ nhiên tụi con có thể đoán là bạn Phát đang suy nghĩ Someone gì. might guess, oh, I think he's thinking about football. Thí dụ tụi con có thể đoán là bạn Phát đang nghĩ về bóng đá. And someone else says, no, I think he's thinking about getting something to eat. Nhiều người khác cũng có thể, các bạn khác cũng có thể đoán là bạn Phát đang nghĩ về một cái món ăn nào đó. And someone else says, no, he's thinking about climbing a tree. Cũng có, nhưng mà bạn khác lại nói tôi đoán là các bạn nó đang nghĩ về cái lúc mà bạn leo lên một cái cành cây. Now we know that God knows what's on his mind. Và chúng ta biết rằng Chúa là đấng thấu suốt điều mà chúng ta đang suy nghĩ ở trong đầu là. But in this room, nhưng trong cái phòng này, there is only one person in this room that knows what is on his mind. Nhưng mà dĩ nhiên tụi con biết rằng trong cái phòng này chỉ có tụi con mới là người biết tụi con đang suy nghĩ cái gì thôi. Who is that one person that knows what is on his mind? Vậy thì cho thầy hỏi là bạn Phát á, ai là cái người mà biết bạn Phát đang nghĩ cái điều gì trong đầu nhất? Đó là ai? Đó là chính là bạn đó, phải không con? Chính là bạn Phát. Yes. Who? Who knows what is on his mind? Vậy thì ai biết đó, thầy hỏi đấy, tụi con nói đi, đó là chính bạn. Đúng không con? Yeah, he himself. Right. Đúng rồi. Right here, he's the only person other than God. He's the only person in this room that knows what is on his mind. Dĩ nhiên là trong phòng này chỉ có bạn Phát là người biết bạn đang nghĩ cái gì trong đầu mà thôi. Now the reason that I tell you that story. Tại sao mà tôi phải nói với các em điều này? If I could not know what is on his mind, how am I going to know what is on God's mind? Như vậy, ngay cả đối với loài người mà con người với nhau mà mình còn không biết con người này đang suy nghĩ cái gì trong đầu thì làm sao mà chúng con có thể biết được Chúa đang nghĩ cái gì? And we find this example found in 1 Corinthians chapter 2. Và chúng con biết là gì trong Kinh Thánh sách Cô-rin-tô nhất chương thứ 2 chính là lời Chúa nói như vậy nè. And it says that the Holy Spirit searched the mind of God. Như trong sách Cô-rin-tô, sau này tụi con biết, con học tôi biết là sách Cô-rin-tô có nói như vậy đó. And then là the Đức Holy Chúa Thánh Spirit gave it to the men that wrote the Bible. Đức Chúa Thánh Linh đã soi sáng cho những con người viết ra lời của Chúa. Alright, now listen to this point very carefully. Vậy tụi con hãy lắng nghe điều này rất là kỹ đây. God gave you a brain. Dĩ nhiên tụi con biết là Chúa ban cho chúng ta một cái trí óc, một cái đầu óc, cái bộ não này. God gave you a Bible. Và cái bộ não này để hiểu biết và một quyển Kinh Thánh là lời của Chúa. And God believes that if you will use your brain and read the Bible, you will be able to understand it. Và với cái trí khôn mà Chúa ban cho tụi con nếu mà đọc, tụi con sẽ hiểu lời của Chúa. And so that's the exciting thing about having the Bible. Như vậy tụi con thấy có một điều là thích thú ở đây là về cái việc mà chúng con The Bible is really not one book. Quyển Kinh Thánh của mình không phải là một cuốn sách đâu con, như tụi con thấy cầm trên tay một quyển Kinh Thánh vậy chứ nó không phải là một sách But đâu it con. is a library of 66 books. Thật ra tụi con biết không, trong quyển Kinh Thánh nó là tập hợp của 66 quyển sách lận. The 66 books were written by about 40 men. Và chúng con biết tác giả mà Chúa nhờ họ viết lại cho chúng ta đó, 40 người viết lại rồi. Now what do we know about these 40 writers of the Bible?
Và chúng ta biết gì về, chúng ta biết gì về 40 con người này? They had many different occupations. Họ có những nghề nghiệp khác nhau. We have shepherds. We have shepherds. Một trong số họ là làm nghề chăn bày. We have kings. Chăn chiên. We have fishermen. Làm nghề đánh cá. We have peasants. Và nông dân cũng có. And even in the New Testament, we have a man named Luke, and he was a doctor. Và Luca cũng là một bác sĩ. And Matthew was a tax collector. Và tác sử Matthew cũng là một nhân viên thâu thuế. So we see that the men that wrote the Bible came from many different backgrounds. Như vậy chúng con biết rằng 40 tác giả và viết lời Chúa ra là đến từ They were also from many different locations. nhiều hoàn cảnh khác nhau. Some were from Rome, Nhiều địa lý khác nhau. from Jerusalem, Roma, Jerusalem, from Babylon, which is today's country of Iraq. Iraq, Iran, họ đến từ những cái quốc gia đó. Some of them were from Persia, which is today's country of Iran. Iran, Some were from Greece. rồi Hy Lạp, Some were from Turkey. Thổ Nhĩ Kỳ, như chúng con thấy ở trên bảng đó không? So Con we've thấy got trên TV đó. how many books in the Bible? Như vậy, ôm lại chút xíu. Thầy hỏi thì con có bao nhiêu sách tất cả? 66 books 66. written by about 40 different men. Như chúng con viết bởi 40 người khác nhau. Now, the writing took place over about 1,500 years. Và chúng con biết Chúa đã cho họ 40 người đó sống khác nhau từng thời kỳ và trải suốt 1.500 năm, suốt chiều dài 1.500 năm, tức là tụi con biết 15 thế kỷ là tụi con. Now, let me ask a question and see if someone wants to volunteer. Rồi ai tình nguyện trả lời trước, và thầy hỏi câu hỏi đây. Who can name the first 5 books in the Bible? Vậy tụi con có ai có thể đọc 5 sách đầu tiên của Kinh Thánh không? Tụi con học chưa? 5 sách đầu tiên của Kinh Thánh là gì? Can anyone? They haven't read. They have not yet. Okay. Now, let's repeat. Can you repeat the English if I say that? Genesis. Genesis. Sáng thế đó con. All right. I want you to say Genesis 5 times. Genesis. All right. 5 lần. Genesis. Tụi con lặp lại. Genesis. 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 So if I say what is the first book in the Bible? Genesis. Genesis. What is the first book in the Bible? What is the first book in the Bible? All right, you see, that's the way we start learning. We repeat, we repeat, we repeat. Như vậy, cái tụi con học tụi con luôn luôn lặp đi lặp lại để tụi con nhớ, giống như tụi con học tiếng Anh thì tụi con Now, nhớ. the second book in the Bible is Exodus. Và quyển sách thứ hai ở trong Kinh Thánh đó là sách Exodus. Exodus. Let's say that one 5 times. Rồi 5 lần. All right. Exodus. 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 All right. What was the first book? Rồi mình ôn lại quyển sách đầu tiên là gì tụi con? Genesis. What's the second book? Exodus. All right. Say that. Genesis. Exodus. Genesis. Exodus. Genesis. Exodus. Genesis. Exodus. All right. Now let's add the third book. Leviticus. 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 Let's say that 5 times. Leviticus. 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 What was the first book? What was the second book? Quyển thứ hai là gì tụi con? Exodus. Exodus. And the third book? Số 3 là Leviticus. Leviticus. All right. So Genesis, Exodus, Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus. All right. The fourth book in the Bible is Numbers. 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 Can you say that one? Numbers. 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 All right. Let's say it 5 times. Numbers. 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 All right. What was the first book? Genesis. What was the second book? Exodus. What was the third book?
Leviticus. Leviticus. And the fourth book? Numbers. Numbers. All right. Now the last one is a very hard one to say. It has a big name. Một cái tên này hơi dài nha con, sách tiếng Năm hơi dài. Deuteronomy. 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 Let's say it now 5 times. Deuteronomy. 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 All right, what was the first book? What was the second book? Exodus. What was the third book? Leviticus. Leviticus. The fourth book? Numbers. And the fifth book? The big one? The hard one? Deuteronomy. Now these 5 books were written by a man named Moses. 5 quyển sách này được viết bởi cụ Môi-se. And Moses wrote those 5 books in the year 1400 BC. 1400 Ông BC. Môi-se viết 5 quyển sách này 1400. The last book in the Bible is called the Book of Revelation. Và quyển sách cuối cùng ở trong sách Kinh Thánh, con biết không? Có 66 sách hồi nãy đó. Now that was written in 96 AD. Quyển sách đó được viết vào năm 96 sau Chúa Giáng sinh đó tụi con. So this is where we come up with this figure that 66 books written by about 40 different authors, and it took about 1,500 years, going from Genesis all the way to Revelation. Now, let me see if I can let you listen to something after I had told the teacher we were not going to be using that, but let's see. Let's write. All right. You remember that song, the 5th book of the Bible? What did we say it was? Quyển sách thứ 5 là gì con biết không? Deuteronomy. Deuteronomy. Oh, that's a hard word, isn't it? All right. Listen to this song. Tụi con nghe cái bài hát này. Bài hát nè. Deuteronomy. Deuteronomy. Oh my, such a long word it is, but it's really quite easy and means simply this. Second law, when Moses repeated the words of the law, reminding the people to serve only God. Deuteronomy. Oh my, such a long word it is, but I spelled it, you heard me, I spelled it, I did. Many times it helps children to learn the Bible with music. Tụi con biết không, ở bên Mỹ đó, người ta giúp cho các em nhỏ như tụi con đó học lời Chúa, học Kinh Thánh là có lòng âm nhạc vô, dễ nhớ lắm. Now let me play one more song for you. Ví dụ như thầy sẽ mở. This song is going to name all of the books in the Old Testament. Nè, cái bài nhạc này tụi con nghe dễ nhớ lắm. Ở trong đó đó là kể đủ 66 sách ở trong Kinh Thánh luôn. Mà nhờ bài nhạc này Genesis, Exodus, Leviticus, and Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Rules, First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, and Daniel, Hosea, Joel, and
All right. That's all of the books of the Old Đó, Testament. những cái bài nhạc mà con nghe đó là kể đủ 39 sách ở trong Cựu Ước đó con. But you see, when we look at those years, 66 books, 40 different authors, 1,500 different years. Như con thấy thầy mới ôn lại cho tụi con là 66 sách của Kinh Thánh được viết bởi 40 người trải dài trong suốt lịch sử 1.400 năm. But the Bible contains 10,000 different stories. Và có tất cả 10.000 câu chuyện, 10.000 biến cố xảy ra. Now that sounds like a lot. Nhưng mà tụi con nghe nói như vậy, tụi con thấy quá nhiều phải không? But the way that we learn the Bible is one story at a time. Và cái cách mà mình học lời Chúa là học từng câu chuyện. Now I see that he's holding a book. Does that have stories in it? Bring it. Let me see. Ví dụ như là bạn Tú này sẽ đưa cho thầy một cái cuốn. All right. Now, if we open up inside here, and I were to ask you, all right, which story is your favorite story? And so, this one, say, oh, there's when Shadrach, Meshach, and Abednego refused to worship idols. Now, if we tell the story about Noah building the big ark, that's one story. Tụi con biết có một cái chuyện đó là chiếc tàu ông Noe và chiếc tàu ông Noe cái thời tiền sử đó. If I tell about baby Moses being placed into the Nile River, that's one story. Ông Moses được là một đứa bé đẻ ra bị thả trôi sông đó, ở trên sông Nin đó cũng là một cái chuyện. Mà bạn Tú đưa ra cái quyển sách Kinh Thánh đó, bạn Tú mới đem lên đó con. Trong đó có chuyện. Later, Moses saw an Egyptian beating an Israelite. Đó, ví dụ như là sau khi Moses lớn lên thì Moses thấy And Moses killed the bad man. một người Ai Cập. That's one story. Later we have Moses seeing a bush that's on fire but it doesn't burn up. Thấy một bụi gai cháy mà cháy hoài không có tàn. God talked to him out of that burning bush. Và trong đó lời Chúa phán ra từ cái bụi gai đang cháy đó. So if Mingwei says that's my favorite story, ví dụ như anh Mingwei đây có thể nói đây là cái. You see, you start by learning one story. Ví dụ như tụi con học ở trong Kinh Thánh thì tụi học. And then you keep adding more stories and more stories and more stories. Tụi con học từ từ câu chuyện thì tụi con sẽ biết được nhiều cái sự kiện ở trong Kinh Thánh. We learn our Bible one story at a time. Chúng con học từng câu chuyện, từng biến cố trong Kinh Thánh từ từ. Now, what kind of story do you like? Và cái loại chuyện nào ở trong Kinh Thánh mà tụi con đã từng đọc? Ở đây có ai đọc Kinh Thánh rồi mà trong Cựu Ước của tụi con thích chuyện nào nhất? Many of the boys like brave stories. Có một số em thì thích những cái chuyện có tính cách là anh hùng. So they like the story about David and Goliath. Chẳng hạn như thích về việc mà đứa trẻ David chăn chiên David đó. David was a little người mà hạ gục một người khổng lồ. And Goliath was a giant. Goliath could not even stand up in this room because Goliath was 9 feet tall. Tụi con biết ở trong Kinh Thánh mô tả Goliath người khổng lồ Goliath đã cao tới 9 feet, tức là tụi con biết là cao lắm, 2 mét mấy, cao lắm. Now, if you learn that one story, nếu chúng con học cái chuyện đó, then there's only 9,999 more stories to learn. Dĩ nhiên tụi con biết chuyện đó thì tụi con cũng sẽ học thêm. But that's how we learn the Bible, one story at a time. Đó, tụi con cứ học từ từ từng chuyện rồi tụi con cũng thuộc hết à. Then there's the story of Jonah. Chẳng hạn như ông Jonah chẳng hạn. And God told him to go to Nineveh to preach. Chúa sai ông ta đến thành Nineveh để giảng. And he went in the opposite direction. Nhưng mà ông ta không vâng lời, ông ta đi ngược lại hướng khác. He tried to run away from God. Và trốn trách nhiệm, trốn nhiệm vụ không có So làm. God caused a big storm to come.
Và khi ông ta đi trên biển thì ông ta bị một trận bão. And there was a big fish. Là một trận bão và có một con cá. And the big fish swallowed Jonah. Và con cá lớn, con voi lớn đó nuốt. And for 3 days, Jonah was in the belly of the big fish. Và cả 3 ngày cái xác của ông Jonah không có tiêu. So see, now we have 2 stories on the screen. So there's only 9,998 more stories to learn. Chúng con biết khi chúng con biết 3 cái câu chuyện vừa rồi thì nó cũng còn lại 9.900 mấy chục. Or maybe you like the story about the little man named Zacchaeus. Ví dụ như tụi con cũng có thể thích cái chuyện của ông Zacchaeus chẳng hạn. He was too little. And there were big people standing and Zacchaeus could not see Jesus. Cái ông Zacchaeus đó, ông không có thấy Chúa Giêsu được là vì do ông lùn quá, mà đám đông thì cao quá, ông lùn không thấy. So he went and climbed up in the tree so he could see Jesus walking by. Xem Chúa Giêsu rõ lại. And then there's the story about the man that ran away from home and became a bad man. Ví dụ như một cái chuyện nữa là một cái chuyện ông gì đó. He had no money and he was eating with the pigs. Đứa con quan đàn đó, ví dụ tụi con có cái chuyện trong trước đó, thấy chuyện đứa con quan đàn. And then we have the story of Jesus preaching. Và Chúa Giêsu dạy cái ngôn này. And people got hungry. And people did a miracle. Jesus did a miracle. Không, tôi có một cái chuyện nữa là Chúa Giêsu làm phép lạ cho. And he was able to feed 5,000 men. 5.000 người ăn, 5.000 người. Chúa Giêsu làm phép lạ with one boy's lunch. Alright, so there we have on the screen 5 different stories. Như ở trên màn ảnh tụi con thấy 5 câu chuyện mà thầy tóm lược. Now, that's the way we learn the Bible, one story at a time. Đó, như vậy nha, mỗi một lần tụi con học một câu chuyện thôi, một cái biến cố thôi. The Bible tells about war stories. Chẳng hạn như có những cái câu chuyện nói về chiến tranh ngày xưa. The Bible tells about love stories. Chẳng hạn như tình yêu thương nữa. The Bible tells about babies. Về các em bé mới sinh. Stories about children. Về các em nhỏ. Stories about hungry people. Về những người nghèo đói. Stories about sick people. Về những người bệnh tật đó con. So the Bible contains all kinds of stories. Và lời của Chúa trong Kinh Thánh nó kể cho chúng ta, cho các con rất là. So what we've looked at up to this point, 66 books. Và tại con thấy trên màn hình 40 different writers. Đó. 66 sách tất cả. 1,500 years. Được viết bởi 40 người. 10,000 events. But one story. Nhưng chỉ viết về có một câu and chuyện. Perfect unity in 66 books. Và cả 66 sách đó chỉ. There are no contradictions. Không có sự mâu thuẫn nào hết. Now how is that possible? Because in 2 Peter chapter 1 and verse 21 it says that the holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Và ở trong sách Peter thứ nhì, con sau này con học thì con sẽ thấy rằng là Chúa nói rằng lời của Chúa sẽ dĩ như vậy, không có nó có tính nhất quán như vậy. 66 sách và được viết bởi 40 người là vì đó là được Chúa Thánh linh ứng. There were about 40 men using their hand to write these books. Và họ đã dùng, ngày xưa họ không có máy vi tính như tụi con bây giờ, mà họ phải dùng. But it was all coming from the mind of God. Và họ viết, họ được Chúa Thánh Linh soi sáng cho họ viết. And the Holy Spirit was finding what was on God's mind and telling these men to write the book. Và họ đã viết theo sự soi sáng, soi dẫn của Chúa. Now the Bible is different than any other book. Tụi con biết không, Kinh Thánh không phải là một cuốn sách. Because it tells us about God. And that's what makes it a very, very special book. Nó là một quyển sách, không phải như những quyển sách tụi con biết mà là lời của Chúa. Now the Bible is divided into 2 parts. Và có được chia làm 2 phần chính đó tụi con. Quyển Kinh Thánh đó được chia làm 2 phần chính. Does anyone know the name
of the two parts in the Bible? Tụi con có ai biết rằng trong quyển Kinh Thánh của mình được chia làm hai phần, phần đầu kêu là cái gì và phần sau gọi là cái gì không? Tụi con có ai biết không? Giỏi, Cựu Ước và Tân Ước, the Old Testament and the New Testament. All right. Now, Con giỏi lắm con. I have my Bible open to the page that divides the Old and the New. Nè, như tụi con thấy thầy cầm ở trên đó quyển Kinh Thánh, thầy chia làm đôi. Now, you look at it very carefully. Nè, tụi con nhìn này con. Nhìn đó. Here's the Old Testament. Đây, phần Cựu Ước nó dày hơn. Here's the New Testament. Đó, nó mỏng hơn. Now, which one is the largest? Như vậy phần nào là cái phần dày hơn vậy con? Cựu Ước. This one. The Old Testament is the largest. Tại vì nó có nhiều sách hơn đó con. Now, I need you to always remember that the Old Testament is the largest. Vậy là tụi con biết có nhiều sách hơn. The Old Testament tells us about the lives of people before Jesus was born. Tụi con biết ơn Cựu Ước đó là được Chúa ghi lại để cho chúng con học, để mô tả, để cho tụi con biết về đời sống. The New Testament tells us about Jesus sống trước thời Chúa Giêsu đó. and the beginning of Christianity. Tân Ước ghi lại xa thời từ thời Chúa Giêsu. How that He established His church. Và làm thế nào mà Chúa Giêsu đã thành lập hội thánh của Chúa. And then the New Testament tells us about the growth of Christianity. Và cũng nói cho chúng ta biết về sự tăng trưởng của hội thánh Chúa như thế nào. Now, here's something that I'm going to share with you on how to learn. Of the 66 books, 39 were written before the birth of Jesus, and we call these the Old Testament. Tụi con ơi, trong 66 sách của Kinh Thánh có 39 quyển sách được gọi là sách ở thời Cựu Ước đó, được viết trước khi Chúa Giêsu giáng sinh. Now let's use English for just 1 minute. Rồi, chúng ta hãy nói tiếng Anh cho chỉ trong vòng 1 phút thôi. I want you to take the word old and count how many letters in the word old. Vậy tụi con biết cái từ mà old đó là cũ là già đó, tụi con biết cái tiếng Anh đó old là già, là cũ. Thì thầy hỏi trong cái old đó có bao nhiêu ký tự ở trong đó vậy con? 3. All right. Giỏi lắm. Now, using the English word, look at testament and tell me how many letters is in testament. Rồi cái từ mà testament ở trên màn ảnh tụi con thấy không? Tụi con đếm coi có bao nhiêu ký tự trong đó. 9. All right. How many in old? Rồi. Như vậy. How many in old? Old là bao nhiêu từ? Old là bao nhiêu ký tự con? 3. 3. How many in testament? Testament là bao nhiêu? 9. Các bạn trả lời đúng rồi. 3, 9. 3, 9. There are 39 books in the Old Testament. Đó là cái cách nhớ là có 39 sách ở trong Cựu Ước. Thầy có cái cách gì rất là hay. Có nghĩa là Old Testament, tụi con biết Old Testament tiếng Anh là Cựu Ước. Mà trong Cựu Ước có bao nhiêu sách? Đó là 39 sách, là nhờ tụi con có cái mình có cái bánh á, cái bánh để mà có cái cách cái bánh lưới để mà tụi mình biết đó là Old 3, Testament 9 là 39. So that's an easy way to learn it. Đó là cái cách dễ để mà nhớ. All right, now let's look at New Testament. Rồi bây giờ Tân Ước trong 27 sách trong Tân You Ước. say, "Uh-oh, Bob, we have the same number of letters." Có thể tụi con nói thầy Bob ơi, sao New Testament nó cũng cái chữ New nó cũng có 3 cái ký tự mà Testament. So new has how many letters? Như vậy New có bao nhiêu ký tự cho tụi con? Chữ New là mới đó, là tân đó con. Mới cũng 3. Dạ. 3. And Testament has how many? Dạ, Testament cũng 2. Cũng 9 đó con. Now, who is really good in mathematics? Như vậy ai không có cái gì đâu con, không có ai hết. I need someone that can do multiplication. Nè tụi con ơi, tụi con cần một người có làm toán nhân được không? Có ai tình nguyện làm toán nhân không? What is 3 times 9? Nè 3 times 9. Tụi con ai biết 3 nhân 9 là bao nhiêu không? Dạ. Là 27. 3927.
Yeah, 27. All right. There are 27 books in the New Testament. Như vậy tụi con cứ lấy 3 hồi nãy, 3 là 39 tụi con để nguyên phải không? Là 39 sách, bây giờ lấy 3 nhân cho số 9 thì đó là 27. Now see, your numbers are always going to be the same, 39. Tụi con thấy hôm nãy giờ tụi con cũng sử dụng số 39 thì 39 để nguyên tức là sách. But that's why I told you need to remember which is the biggest, the Old Testament or the New Testament. Như vậy bên Tân ước hay Cựu ước. And you told me the Old Testament was the biggest. So 39 books in the Old Testament, 27 books in the New Testament. Đó tụi con nhìn lên đó, Cựu ước có 39 sách. Now all of the books in the Old Testament were written before Jesus came. Như tụi con như nãy đã nói, 3 quyển sách trong Cựu ước đó được viết trước thời Chúa Giêsu giáng sinh. The Old Testament was a covenant that God had with the nation of Israel. Và viết cho chúng ta biết, tụi con biết về giao ước của Chúa, Đức Chúa Trời đối với dân sự. Those are the people that we call Jews. Đó là với giao ước với dân Do Thái. Now I don't see any Jews in this room. Và chỉ tôi thầy Bob nói là trong cái phòng này không thấy một người Do Thái nào hết. I am from America. I'm not a Jew. Tôi không phải là một người Do Thái, tôi là một người Mỹ. You boys and girls are from Vietnam. You're not Jews. Như vậy các con ở đây cũng vậy là người Việt Nam không à. Mingwei is from China. He's not a Jew. Anh Minh Quay cũng vậy, anh Minh Quay là người Trung Quốc cho nên cũng không phải. Now the Old Testament was written so that we can learn. Và con biết hơn cái ước được biết con. But you see, it was not a law for us since we're not Jews. Như chúng con biết là luật pháp ngày xưa ở trong Cựu ước là Do Thái mà thôi chứ không có dành cho. Now, I would not have made a good Jew. Tôi có thể không phải là một người Do Thái tốt. Jews were not allowed to eat pork. Như người Do Thái ngày xưa đó là luật của họ là không được ăn thịt heo. Do some of you like to eat pork? Như vậy tụi con có thích ăn thịt heo không? Now, Jews were not allowed to cook food on Saturday. Và người Do Thái ngày xưa cũng không có được nấu nướng cái gì ngày thứ Bảy á con, ngày thứ Bảy của tụi con đó. Do you like for mommy to make a fire and cook food and have a hot meal on Saturday? Tụi con có muốn má tụi con ở nhà nấu ăn cho tụi con vào ngày thứ Bảy không? Yeah, but see, Jews could not do that. They were not allowed to do any work on Saturday. Người Do Thái ngày xưa đó con, cái thời Cựu ước không có được phép làm gì ngày thứ Bảy. That's why the Old Testament was written in Hebrew, because that was the language of the Jews. Đó là lý do tại sao Cựu ước được viết bằng tiếng Do Thái, viết cho người Do Thái. Now, the New Testament, remember, is 3 times 9. That's 27 books. These were all written after Jesus died. And this is God's covenant with all nations. Và được viết tân ước được viết ra như là giao ước mới với tất cả các nhân loại, tất cả. Now let me repeat that. This is God's covenant with all nations. Who does that leave out? Như vậy, tụi con biết là tân ước hay cựu ước là giao ước cho tất cả, giao ước của Chúa cho tất cả loài người, nhân loại. Does that include America? Như vậy, tất cả các nước á, như con biết cái chữ mà all nation là tất cả các nước đó con. Trong đó có nước Mỹ không? Does that include China? Có luôn Trung Quốc không? Does that include Vietnam? Vậy có nước Việt Nam trong không? Does that include Japan? Nước Nhật có không? Does that include Australia? Có không? You see, the New Testament is God's covenant with all nations. Và tân ước đó con, 27 sách tân ước đã được viết cho tất cả các nước trên thế giới. Now, if we want to learn how to become a Christian, Nếu mà chúng con muốn học làm thế nào để trở thành một người con của Chúa, we don't learn that in the Old Testament.
chúng ta sẽ không có học điều đó, đặc biệt là We learned that in the New Testament. chúng con phải học từ thời Chúa Giêsu trở đi. If we want to learn how to properly worship God, Nếu chúng con muốn làm như thế nào để we don't learn that in the Old Testament, we learn that in the không New có Testament. đọc ước mà theo mà chúng con phải theo. If we want to know what is the work of the church, we learn that in the New Testament. Ở trong Tân Ước, hai bài sách Tân Ước sẽ cho chúng ta biết. This was God's covenant with all nations. Đây là Tân Ước, giao ước mới, và Chúa giao ước với tất cả các dân. Now, here is a map Đây tụi con thấy ở trên đây là một cái bản đồ. that shows the big Mediterranean Sea. Tụi con thấy biển Địa Trung Hải đó. It shows the Nile River. Và sông Nin. It shows the Red Sea, Và biển đỏ đó con. the Tigris and the Euphrates. Và sông Tigris đó con. And then it shows an area where that we have the Sea of Galilee and the Jordan River and the Dead Sea. Nhờ tụi con thấy. And so this is the region right here. This is the region that God had promised to Abraham in the Old Testament. Đây là cái vùng đất mà ngày xưa Chúa đã hiện ra với ông Abraham để hứa cho Abraham 3 lời hứa. God later repeated that promise to Isaac. Và sau đó con của ông Abraham là Isaac đã được Chúa lặp lại. He later repeated that promise to Jacob. Và sau đó cháu nội con Abraham cũng được Chúa lặp lại 3 lời hứa đó. And eventually Moses was taking the people towards the promised land. Và cuối cùng Chúa đã thực hiện lời hứa, là lời hứa đầu tiên là đem dân của Chúa vào hứa. But Moses died. Và sau đó ông Môi-se chết. And he didn't get to go in. Và ông Môi-se chết trước khi ông ta bước vào đất hứa. Joshua became the leader. Và ông Giô-suê sau đó And Joshua takes them into the promised land. và đã dẫn đưa dân Do Thái vào đất hứa. So now there is where the land is today. Và hôm nay That's the country that we know as Israel. và đó chúng ta biết ngay chỗ đó là xứ nước Do Thái ngày nay đó. So you can see all of the other countries. There's Egypt, there's Jordan, there's Saudi Arabia, there's Kuwait, Iran, Iraq, Syria, Lebanon. Nước Syria, Liban. Now here's what you must learn. Như vậy tụi con nghe nè. Every story in the Bible took place somewhere. Mỗi một cái chuyện mà tụi con đọc ở trong Kinh Thánh Cựu Ước á, nó có một cái địa lý riêng của nó, cái chỗ của nó. See, these are real stories. Đây là những chuyện có thật đó tụi con. These were real people. Và những người thật luôn, người thật, việc thật. These were real cities and mountains and rivers. Và địa lý về sông núi biển là đúng như vậy đó con. Con Now we've already mentioned that Moses wrote the first 5 books. như vậy tụi con như thầy đã nói đó là ông Môi-se đã viết 5 quyển đầu tiên. We sometimes call those 5 books the Law of Moses. Và 5 quyển sách đầu tiên đó gọi là sách luật pháp của Môi-se. And he wrote those 1400 years before Christ was born. Và ông Môi-se viết 1400 năm trước Chúa Giáng sinh đó con. Now, in the book of Deuteronomy, it ends with the death of Moses. Và sách Deuteronomy tức là sách luật truyền đó là lúc đó ông Môi-se sắp And it goes all the way back to the creation. và nếu mà chúng ta trở lại từ thời đầu tiên và sách sáng thế. Let me see if I can help you remember creation. Như vậy tụi con ai trong đây đã học Kinh Thánh rồi, có đọc Kinh Thánh rồi để biết thầy sẽ giúp cho tụi con nhớ lại cái sách mà sáng thế tụi con đã học. Tụi con cô Oanh có cái bút viết bảng không con? Tụi con biết cô Oanh để viết bảng ở đâu không? Tú biết không con? Tú lấy luôn cái đồ xóa bảng luôn Tú. Tú cái đồ xóa bảng luôn con. Có không? Viết hết bự hả con? Con hỏi mẹ coi. Đi viết bảng. Viết bảng đó con. Viết bảng như là cái đồ xóa đó. Cái đồ xóa bảng luôn con.
Okay, that's all right. I'll just keep talking. We won't have to. Rồi trong khi chờ đợi bạn Tú đi kiếm bút á, thì thầy muốn nói chuyện tiếp với tụi con chút. Now, Bây giờ con. God created the world in 6 days. Chúa đã tạo dựng tất cả mọi sự ở trên quả địa cầu trong 6 ngày. On day 1, Vào ngày thứ nhất, God said, "Let there be light." vào ngày thứ nhất Chúa làm nên ánh sáng. Chúa nói hãy All có right, sự can you sáng. remember that? On day 1, God made light. Chúa đã làm nên ánh sáng. Now, on day 2, He makes the ocean separated from the sky. Và ngày thứ hai Chúa làm ra biển cả. Now, have you ever looked up in the sky and seen those big fluffy white things in the sky? Tụi con cũng đã nhìn lên bầu trời, tụi con thấy đẹp không? What are those called? Dạ, cái đó gọi là cái gì con? Trên bầu trời gọi là What are the big white things called? cái gì mà trắng trắng nó bay trên trời á là Clouds. Rồi, đúng rồi. What is in the clouds? What is inside the clouds? Ở trong cái đám mây có cái gì vậy con? Mặt trời. Không phải. Now see, we're going to have water in the ocean. Tụi con biết là gì ở trong cái đám mây đó là có hơi But nước. now, what is in the clouds? See, there's water in the cloud. That's where the rain comes from. Vậy tụi con biết mưa nó đến từ đâu không? Nó đến từ những cái đám mây đó đó con. All right? Đúng rồi. Everyone understand? Water in the ocean, water in the sky, because we have clouds. Đó. That was on day 2. So remember, on day 2, you have the ocean and the sky. Rồi ngày thứ hai. What do we have on day 1? Rồi ôn lại ngày thứ nhất là cái gì? Chúa tạo dựng nên ánh sáng light. On day 1, there's light. On day 2, the ocean and the sky. Rồi. Day 1, và mặt trời. day 1 was what? Vậy ôn lại ngày thứ nhất là ánh sáng light. Light. Day 2, Ngày 2 là đại dương và the trời, ocean và and the sky. mây trời. All right, on day 3, Và ngày thứ 3 God made the dry land to come up out of the ocean. và Chúa làm ra đất liền đó, đất liền mà tụi mình đang ở đây con. And on the dry land, God made grass, Và Chúa tạo dựng nên thực vật, and He cây, made trees, tất cả cây cối thực vật and He made flowers, và cây cối hoa and He made fruit, và các trái cây mà tụi con thấy đó, and He made vegetables. rau cải gì đó. All right, now let me tell you a story. Tụi con nghe. I want you to pretend that while I'm in Vietnam, Tụi con tưởng tượng là trong khi thầy đang ở Việt Nam đó, I'm eating an orange. ví dụ thầy đang ăn một trái cam. So I peeled the orange and I start eating the orange. Tôi lấy một cái trái cam ra rồi tôi ăn. Now I saved 6 of the orange seed and I put them in my pocket. Tụi con biết rằng nếu mà mình ăn trái cam xong rồi mình lấy 6 Now, hột ra, I eat the orange, mình ăn hết cam nhưng mà mình giữ lại. but now I take the seed with me to America. Ví dụ như tôi đem mấy cái hột cam của Việt Nam tôi đem về Mỹ. And then I'm going to plant the seed in the ground in America. Và tôi đem về mở tưới trồng. Thank Cảm ơn you. con. Mình ăn về. All right, whiteboard marker. All right. Want to make sure we didn't get a permanent marker. Cái đồ xóa đâu Tú ha. So on day 1, God made light. Đó con, ngày thứ nhất á. On day 2, He made the sky and the ocean. On day 3, He made the land, the grass, the trees, the flowers, the fruit, and the vegetables. Everything that grows out of the ground, God made that on day 3. Rồi,
Ngày thứ ba Chúa tạo dựng nên như tụi con thấy là đất liền và cây cỏ. Now later we're going to look at days 4, 5, and 6. Rồi cảm ơn Tú nha con. Và ngày thứ tư, ngày thứ năm, ngày thứ sáu. Alright, but now here's what I need to talk with you about. Nè, thầy có nói chuyện với tụi con về cái này. So my story was that in Vietnam I'm eating an orange. Tụi con tưởng tượng là tôi ăn một trái cam ở Việt Nam. And I saved 6 of the seed. Tôi đem cái hộp. And I take those with me to America. Tôi đem 6 cái hộp về Mỹ. I put them in the ground. Và tôi trồng ở dưới. And a tree grows. Cái cây nó mọc lên. And I let the tree get bigger and bigger. Và từ từ nó mọc lớn lên, lớn dần và cao dần. And after 3 years, sau 3 năm, I'm able to pick fruit off of the tree. sau 3 năm tôi có thể hái trái và ăn được. Now, will I have apples? Vậy tụi con việc trồng cái hộp cam nó có ra được trái táo không con? Will I have apples? Không được, she said no way. No way? Well, what fruit will I have? Vậy thì sẽ ra trái gì con nếu và trái cam? Orange. Dạ. Giỏi lắm, con trả lời cái nhanh giỏi lắm. Why do you know it will be an orange? Tại sao tụi con biết nó là trái cam? Bởi vì nó là cái hạt cam phải không con? Rồi trả lời yeah, because it's orange tea. All right. Now you see, in the very beginning, that is the law that God gave. Như vậy tụi con biết rằng con ngồi xuống đi con để giữ trật tự con. That's the law that God gave. Everything reproduces after its time. Như vậy tụi con trồng cái gì nó ra cái đó đúng không con? Đó là cái luật của Chúa từ hồi nào tới giờ. So if you have orange seed, you're going to grow an orange tree. Như vậy mình trồng cái cây cam thì mình phải lấy cái hạt cam mình trồng. If you have apple seed, you're going to grow apples. Tụi con trồng muốn ăn cái trái bom, trái táo của tụi con phải lấy cái hạt của. All right. Now what did God make on day 1? Như vậy ngày thứ nhất là gì con? Ánh sáng. Right. All right. Now on day 4, He made special kinds of light. Rồi, ngày thứ tư Chúa tạo dựng một. He made a real bright light for the day. Chúa làm nên ánh